Trong cái thời mà ăn rau rừng còn chẳng no, lo lắng đủ đường, cô gái ấy lại đem 3 con thỏ rừng vất vả săn được làm thành món ngon tuyệt cú mèo. Rồi gõ cửa từng nhà để tặng thịt thơm lừng. Dì Vương ơi, ra đây một chút nè. Thịt thỏ nấu thơm phức thế này, làm tụi nhỏ thèm đến khóc luôn rồi. Lại còn mang đến tận cửa làm chi hừ. Tôi vừa làm món thỏ lạnh ăn ngon lắm. Mang qua cho dì nếm thử đây. Dì Vương nghe xong, miệng cười tươi như hoa nở. Cho tôi hả? Thật luôn nè. Hàng xóm láng giềng, đừng khách sáo nha. Ôi trời, sau này có gì cần cứ nói một tiếng. Dì đảm bảo lo cho. Cảm ơn dì Vương nhiều nha. Tôi còn phải qua nhà chị Lý nữa. Dì về ăn cơm đi nè. Được rồi, cảm ơn nhiều nha. Bảy bảy chạy khắp xóm một vòng, cười đến cứng cả mặt luôn. Nói ngọt nói khéo mãi mọi người mới chịu nhận. Về đến nhà, thấy Lộ vừa bước vào sân. Đi đâu thế? Đi đưa ít thịt thỏ cho chị Lý họ đây. Thịt thỏ đâu ra? Thỏ ở đâu? Sáng nay chị Lý dẫn tôi lên núi. May mắn bẫy được vài con. Nói xong, bảy bảy lại tất bật vào bếp. Nhìn ngôi nhà sạch sẽ như mới. Và cô vợ đang lăng xăng trong bếp. Đây là nhà mình sao? Thật ấm áp, đừng đứng ngay ra đó. Rửa tay ăn cơm nào. Hai người ngồi đối diện nhau. Bầu không khí bỗng hơi ngượng ngùng. Không ngờ em nấu ăn ngon thế này. Ngon thì anh ăn nhiều vào nha. Bữa cơm này ăn rôm rả, vui vẻ. Một tô thỏ lạnh to đùng bị hai người chén sạch. Ăn xong, anh Lộc chủ động rửa bát, dọn bếp. Bảy bảy cũng chẳng cản. Đàn ông biết làm việc nhà là chuyện tốt mà. Không nên nuông chiều quá. Lộ dọn dẹp xong, thấy bảy bảy đạp máy may nhanh như gió. Cô đang may quần áo. Khuôn mặt nhỏ nhắn trắng trẻo như trứng gà mới bóc. Sáng lấp lánh luôn. Hàng mi cong vút cứ chớp chớp như đang nhảy múa. Trông cứ như biết hát biết múa ấy. Ánh nắng xuyên qua cửa sổ chiếu lên gò má cô, làm cô trông như không có thật. Lộ nhìn đến ngẩn ngơ. Bảy bảy làm việc nhanh thoăn thoắt. Chẳng mấy chốc đã may xong một cái quần. Thấy anh Lộc đứng được ra đó, nhìn cô chằm chằm. Má cô hơi ửng hồng, hỏi, sao thế? Trên mặt tôi có dính gì hả? Không, không có. Anh còn đi đơn vị không? Nếu không đi thì nghỉ một lát đi. Tôi còn việc phải làm. Nhìn bóng lưng anh Lộc chạy vội đi. Bảy bảy phì cười một tiếng. Anh chàng này thú vị phết đấy. Chiều rảnh rỗi, bảy bảy cuốc đất trong sân nhà, lấy hạt giống rau từ kho ra gieo xuống. Còn tưới thêm chút nước suối thần kỳ. Xong xuôi vườn rau, lại đến giờ nấu cơm tối. Một ngày trôi qua nhanh thật. Thỏ ăn hết rồi. Bảy bảy làm một nồi sườn chua ngọt to đùng. Tay nghề cô chẳng thua gì đầu bếp nhà hàng quốc doanh đâu. Mùi thơm bay khắp 10 dặm, ngất ngây luôn. Lộ về đến nhà, cơm canh đã dọn sẵn lên bàn. Anh vội rửa tay, lấy bát đũa. Hai người lại ngồi đối diện nhau. Không khí lần này thoải mái hơn buổi trưa nhiều. Em còn biết săn thú nữa hả? Hồi ở làng học được từ mấy bác thợ săn. Biết săn cũng đừng vào rừng sâu nhé. Nguy hiểm lắm. Dạ, biết rồi. Cô vợ nhỏ ngoan ngoãn thế này, đúng là vớ được báu vật. Không chỉ xinh xắn, mà còn đảm đang thế này. Cơm nấu ngon, biết may vá, lại còn săn giỏi. Vừa bước vào sân, đã thấy vườn rau được trồng gọn gàng. Cưới được cô vợ chăm chỉ thế này, đúng là phúc đức mấy đời của anh. Bảy bảy nào biết, anh Lộc đã thay đổi cách nhìn về cô. Cô vẫn còn canh cánh chuyện cái dây cột tóc đỏ. Tối tắm rửa, bảy bảy thấy bất tiện kinh khủng. Lộ không ở nhà, cô còn vào kho tắm được. Nhưng anh ở nhà, cô chẳng dám động đến kho chút nào. Anh Lộc, anh giúp tôi xây một phòng tắm được không? Được, em định làm thế nào? Lấy cái thùng dầu cũ đặt trên mái nhà, cắn một cái ống xuống, thêm một máy bơm nước. Để bơm nước lên, những ngày có nắng chẳng cần đun nước. Tiết kiệm bao nhiêu việc. Để tôi nghĩ cách. Hình như máy bơm nước khó kiếm. Làm anh ấy lung túng rồi. Không có máy bơm cũng được. Dùng cái thang, cắn một cái dòng dọc, tự bơm nước bằng tay cũng ổn. Tôi biết rồi.
Nói hết những gì cần nói. Bầu không khí lại ngượng ngùng. Nghỉ sớm đi nha. Cô vợ nhỏ mềm mại đứng trước mặt. Lộ bất giác đỏ mặt. Cô chỉ buột miệng than một câu. Tắm rửa bất tiện. Ai ngờ sáng hôm sau, anh chồng sĩ quan đã xây xong phòng tắm. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cô bị tiếng động trong sân đánh thức. Anh chàng này chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Quá đáng thật. Bảy bảy chỉ tức tối trong lòng một chút. Ngó đầu ra cửa sổ nhìn. Trời ơi! Anh Lộc đã xây xong phòng tắm cho cô. Đang đổ nước vào thùng dầu. Hơn nữa, phòng tắm anh xây còn xịn hơn thiết kế của cô. Chẳng cần bơm tay, tiết kiệm sức hẳn. Đầu óc anh chàng này thông minh thật. Còn biết sáng tạo thêm nữa. Bảy bảy vui mừng khấp khởi. Pha mấy cốc nước đường mang ra. Mọi người vất vả rồi. Qua uống cốc nước nè. Thấy cô gái nhỏ xinh xắn đáng yêu, như bước ra từ bức tranh thanh xuân. Mấy anh lính mắt tròn xoe, chẳng thèm nhìn cốc nước bảy bảy đưa. Uống nước nè. Cảm ơn chị dâu nhỏ. Trời ơi, còn là nước đường nữa. Ngọt quá, chị dâu nhỏ tốt thật. Sao họ cứ phải thêm chữ nhỏ vào trước chị dâu thế nhỉ? Làm cả buổi rồi. Ở lại ăn trưa nha. Thôi, chị dâu nhỏ, tụi tôi về căng tin ăn. Đúng đó, chị dâu nhỏ đừng bận rộn nữa. Làm xong là tụi tôi đi ngay. Bảy bảy cứ thấy mọi người giúp nhiều thế. Không cảm ơn chút thì áy náy lắm. Anh Lộc, anh nói với họ đi. Nhà mình cũng chẳng có gì ngon. Nấu mì ăn thôi, được không? Cả nhà ở lại ăn mì nha. Nếm thử tay nghề chị dâu các cậu. Cảm ơn chị dâu nhỏ. Bảy bảy lập tức vào bếp tất bật. Bột làm mì khác bột làm bánh bao. Phải nhào cứng hơn chút. Mì làm ra mới dai ngon, đàn hồi. Trong lúc chờ bột nghỉ, bảy bảy cắt một miếng thịt muối. Thêm ít rau cần băm nhỏ. Hành tây và ớt cho vào chảo xào thơm. Nước sốt mì thơm lừng hoàn thành. Sợi mì trắng tinh dưới nước sốt thơm cay. Màu sắc đẹp mắt, chinh phục mọi người. Chưa kể mùi thơm bay khắp sân nhà. Chị dâu nhỏ, đây là tô mì ngon nhất tôi từng ăn. Anh Lộ đúng là có phúc lớn. Cưới được chị dâu nhỏ tuyệt vời thế này. Chị dâu nhỏ, nghe nói chị còn biết săn thú. Chà, cái sân này đúng là chẳng có bí mật gì. Hôm qua vừa bẫy được vài con thỏ. Hôm nay đã chuyển đến tận đơn vị. Cũng chỉ là may mắn thôi. Đặt bẫy là trúng ngay. Anh Lộ săn cũng siêu lắm. Một mình hại được cả con lợn rừng. Sau này nhà chị chắc chẳng lo thiếu thịt. Ha ha, vậy mọi người thường xuyên qua ăn nha. Bảy bảy liếc anh Lộc một cái đầy quyến rũ. Như thể khen, đúng là người đàn ông của tôi. Lộ vội cúi đầu, húp mì lia lịa. Nhưng khuấy miệng bất giác cong lên. Cả đám cười nói vui như hội. Chén sạch cả nồi mì trong chớp mắt. Ăn xong còn liếm môi tiếc nuối. Chiều đơn vị còn việc. Lộ giúp bảy bảy dọn dẹp bếp núc. Rồi cùng mọi người rời đi. Nhưng vừa ra đến cổng sân, bị cô Linh Tiểu Như chặn lại. Thấy cô Linh Tiểu Như, mấy anh lính nháy mắt nhau rồi chuồn mất. Sân nhà bảy bảy cách cổng chính một khoảng kha khá. Cô tuy thấy hai người đứng đó, nhưng chẳng nghe được họ nói gì. Lộ quay lưng về phía cô, chẳng thấy được biểu cảm. Nhưng cô Linh Tiểu Như thì mặt mày em thẹn, lại xen chút u oán. Trông thật đáng thương, đủ để người ta tưởng tượng ra một vở kịch yêu mà không được. Trong lòng bảy bảy chợt bùng lên chút bực bội, nhưng ngay sau đó lại bình tâm. Bảy bảy, chẳng phải mày chỉ cần người đàn ông này thôi sao? Trái tim đàn ông thì mong manh hơn cỏ. Cần gì thứ đó chứ? Ai muốn lấy thì cứ lấy. Nghĩ thông suốt, bảy bảy nhẹ nhõm hẳn. Tưới nước cho vườn rau xong, cô lại vác cuốc ra sân sau. Nơi đây có một mảnh đất hoang lớn. Cô quyết định khai hoang mảnh đất này. Chị Lý bảo giờ đang khuyến khích khai hoang. Ai khai hoang được đất, không chỉ được trồng thoải mái,
Trồng tốt còn được thưởng tiền nữa. Tôi có nước suối thần kỳ, chắc chắn sẽ đại thắng. Đang lúc 77 hí hụ làm việc, cô Linh Tiểu Như bước tới. Đúng là dân quê mùa, chỉ biết làm mấy việc nặng nhọc này. Chẳng trách anh Lộ không ưa cô. Một tập chưa đã mắt, trên trang chủ còn mấy tập hay ho nữa nha.